Đọc sách với cô Hạnh. Xin chào các em. Mời các em đọc sách với cô Hạnh và Bambi. Những cuộc chiến ở Việt Nam. Việt Nam là một dải đất vừa dài vừa ốm, có hình dạng giống như chữ sờ. Việt Nam thuộc khu vực Đông Nam Á. Trung Quốc, Thái Lan, Lào và Campuchia là các nước láng giềng của Việt Nam. Một nửa đất nước Việt Nam tiếp xúc với biển, nên đó là lợi thế cho các nước khác tấn công và chiếm đoạt. Chiến tranh giữa Việt Nam và Trung Quốc bắt đầu từ thế kỷ thứ 2 trước công nguyên. Trung Quốc cai trị Việt Nam hơn 1000 năm. Có rất nhiều người đứng lên muốn giành lại cho nước Việt Nam, nhưng không thành công. Cho đến năm 938, Ngô Quyền mới giành lại độc lập cho nước Việt Nam khỏi tay Trung Quốc. Hiện nay, Trung Quốc cũng đang tranh giành những hòn đảo của Việt Nam. Chiến tranh với Pháp và Nhật. Nửa đầu thế kỷ 20, Việt Nam và những nước láng giềng bị các nước thực dân như Pháp hay Anh chiếm đóng. Trong thời Đệ Nhị Thế Chiến thì Việt Nam bị Nhật chiếm đóng. Chiến tranh Việt Nam. Từ năm 1954, Việt Nam bị chia cắt làm hai miền Nam Bắc. Miền Bắc chịu sự ảnh hưởng của khối Cộng sản, trong đó có Liên Xô và Trung Cộng. Cờ đỏ sao vàng là lá cờ tượng trưng cho miền Bắc. Miền Nam được sự ủng hộ của khối tự do bao gồm Mỹ, Anh và ngay cả Úc. Cờ vàng ba sọc đỏ là biểu tượng của miền Nam Việt Nam. Từ năm 1965, vì sự phản đối của phong trào phản chiến Anti-War Movement trong các nước thuộc khối tự do, chính phủ miền Nam Việt Nam dần dần không còn nhận được viện trợ từ các nước bạn và bị bỏ rơi. Trong khi đó, miền Bắc Việt Nam vẫn được sự trợ giúp đắc lực của khối Cộng sản. Chiến tranh Việt Nam
chấm dứt vào ngày 30 tháng 4 1975, miền Bắc Việt Nam chiếm miền Nam. Tuy cuộc chiến Việt Nam kết thúc, nhưng có rất nhiều người bỏ nước ra đi, và có khi bỏ mạng trên biển cả. Ngày nay có nhiều triệu người Việt sống trên thế giới. Hết rồi. Cảm ơn các em. Tạm biệt và hẹn gặp lại.